Rồi, xin chào các bạn nha. Hôm nay mình có nhận sửa một cái tủ lạnh Alpicool model T50. Thì hiện tại là nó không có điện nha, có điện vô nhưng mà không có điều khiển được nha. Mấy nút bấm này nó không có tác dụng nữa. Thì cái tủ lạnh này là tủ lạnh có 2 ngăn. Đây có cái đèn nè. Rồi bây giờ mình sẽ mở ra rồi cùng tìm hiểu coi nó hoạt động như thế nào ha, để coi có sửa được nó hay không, hay là có độ chế gì được nó không. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình mở ra nha. Rồi bây giờ mình dựng đứng cái tủ lên để cho dễ mở. Để mở được nó thì mình sẽ tháo một con đây, 2 con đây, 3, 4, 5 con ha. Sẽ tháo 5 con ốc ra đây. Đồng thời đây mình sẽ thấy có cái sơ đồ điện ha. Rồi bắt đầu giờ tiến hành tháo ha. Rồi sau khi tháo 5 con ốc thì mình sẽ lấy được nó ra như thế này. Ở đây mình nhớ làm dấu dây dương và dây âm nha, tại vì điện này là điện DC. Nếu không làm dấu thì mình cắm lộn là nó hư luôn. Thì đây mình mở ra nha, cho mấy bạn coi bên trong thôi, nên mình không cần tháo hai cái chắc đó. Đây. Đầu tiên đây là cái máy nén. Máy nén này nó sử dụng ga làm lạnh là ga 134A. Ga 134A. Sử dụng điện áp là 12 tới 24V. Rồi. Đây là dây điện. Đây là dây nguồn vô nè. Dây nguồn thì nó sẽ vô trong cái bộ này, mình gọi là bộ biến tần inverter, để cấp điện xuống máy nén chạy ha. Thì ở đây sẽ có hai cái dắt điện này nè, đi vô cái cây quạt để chạy cây quạt, đây. Và các dây điện còn lại nó sẽ được đưa lên cái bảng điều khiển ở phía trên. Thì ở đây mình lưu ý nha, ở đây mình có một cái van tiết lưu. Do cái tủ này là nó chỉ có một máy nén nhưng mà có hai cái ngăn làm lạnh, thành ra nó sẽ dùng cái van tiết lưu này để nó đảo chiều. Nghĩa là khi cấp điện, ví dụ cái cấp điện dương vô dây đỏ, âm vô dây đen, thì cái ngăn ở bên tay trái nó sẽ lạnh, còn cái ngăn bên tay phải nó sẽ không lạnh ha. Và ngược lại, khi mình cấp điện dương vô dây âm, điện âm mà vô dây đỏ, thì cái ngăn bên phải sẽ lạnh, còn ngăn bên trái nó sẽ không lạnh. Thì cái này nó sẽ do cái bộ vi xử lý nó sẽ điều khiển, ví dụ như là 50 phút gì đó nó sẽ đảo một lần, rồi nó cộng thêm cái sensor đo nhiệt độ để nó điều chỉnh cho nó cân bằng giữa hai cái ngăn, là để ngắt cái máy nén khi mà đủ độ lạnh ha.
Ở đây mình sẽ thấy một cái dàn nóng đây. Thỉnh thoảng mình cũng nên tháo ra mình vệ sinh cái dàn này ha, thổi bụi thì cái tủ nó mới hoạt động có hiệu suất tốt nhất. Rồi đây, cơ chế làm lạnh thì cái ga lạnh đang trong máy nén là nó ở tẩy khí, nó được nén áp suất cao đi qua cái dàn nóng này nè. Khi mà về tới cuối dàn thì nó ngưng tụ lại, nó thành ga ở dạng lỏng, sau đó nó được nén qua cái ống mao này nè. Đó, nó sẽ nén thành áp suất cao, nó đẩy vô cái dàn lạnh của hai cái ngăn lạnh đó, và nó sẽ hấp thụ cái nhiệt độ ở môi trường, sau đó nó sẽ bay hơi và nó về lại cái máy nén, rồi nó lại tuần hoàn một lần nữa ha, cứ tuần hoàn lại vậy. Rồi ở đây mình lưu ý nha, mình cắt dây điện này nè là nó sẽ đều đi lên cái bảng điều khiển hết nè. Đó, cắt dây điện ở đây. Rồi bây giờ mình ráp nó lại, xong rồi mình sẽ tìm hiểu về cái mạch điều khiển của nó ha. Rồi bây giờ cái mạch điều khiển của cái máy nén nằm ở trên đây, mình sẽ tháo cái mặt nạ này ra ha. Thì nó có những cái dắt nè, hồi nãy là mấy cái dắt điện ở dưới á, đi lên đây ha. Rồi đây, bây giờ mình tháo ra rồi nè. Rồi cất cái này qua một bên. Đây là miếng cái dắt điện đi từ ở dưới cái mạch biến tần nó đi lên. Rồi bây giờ mình sẽ tháo mấy cái dắt này ra để nhìn cho nó dễ nhìn ha. Đấy. Thì nó sẽ gồm những cái dắt gì? Đây. Cái dắt này là sẽ điều khiển cái van tiết lưu ha. Nó ghi chữ van nè. Cái dắt này là nó xuất điện ra cái led ngay chỗ cái cửa tủ lạnh ha. Còn cái dắt này là 2 dây cộng trừ, này là 2 dây nguồn 12V lên đây. Còn 4 cái cổng D, C, BT này là điều khiển cái mạch inverter ở dưới. Do nó có hai cái ngăn làm lạnh nên nó sẽ có hai cái con sensor đo cái nhiệt độ trong tủ để nó ngắt tủ. Rồi ở đây thì nó có một cái công tắc switch. Rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu về cái mạch này một chút. Lột cái miếng này ra đi. Rồi ở đây mình sẽ thấy là nó có mấy con vi xử lý, 1 con, 2 con, 3 con và 4 con ha. Thì đầu tiên mình phải coi cái con mà vi xử lý, mà con mà người ta nạp cái phần mềm điều khiển vô là con nào ha. Thông thường nó sẽ là cái con mà nhiều chân nhất. Ở đây đó là con này nè. Còn con này thì mình thấy đây nó có cái Bluetooth, với lại có cái thạch anh dao động, thì chắc là nó sẽ khiển cái phần mà không dây. Đấy.
Thì ở đây mình bật cái kính lên mình coi nha. Rồi cái con phi xử lý này nè, các bạn thấy nó bị nổ ha, nó bị nổ rồi, thì mà thấy rõ không? Đây, nó bị nổ thấy không? Rồi cái con này nó cũng bị nổ luôn, đây cái chấm nổ nè, sẽ ra dưới kính hiển vi. Đây. Đây, nó bị nổ rồi nè, thấy không? Hai con này mà nó nổ là coi như hết cứu rồi. Về với cái nước là tìm mua nguyên cái mạch này mới, thì mình thấy ở trên Amazon hoặc là AliExpress nó có bán nha, nhưng mà ship về cũng gần 3 triệu. Thành ra chắc chủ họ cũng không có mua về để thay, tại vì so với giá trị tủ lạnh thì cái mạch này mắc tiền quá. Mình sẽ hỏi chủ coi họ có muốn độ chế như thế nào không, rồi mình sẽ tìm cách mình độ chế lại để tận dụng. Thì để mình tìm hiểu sơ cái mạch này một chút. Thì đây mình còn lại hai con IC ha, hai con vi xử lý này. Thì cái con này á, đây là cái con dùng để điều khiển cái van tiết lưu, nó sẽ đảo chiều của van tiết lưu ha, nó sẽ dựa vô hai cái điểm kích này để nó đảo chiều. Đây bạn thấy hai cái lỗ ha, là hai cái chân kích. Ví dụ chân trên mà mình đưa điện áp cao vô thì nó sẽ cấp điện làm mát, làm lạnh cái ngăn bên trái đi, ví dụ vậy. Còn khi mình kích cái chân ở dưới thì nó ngược lại, nó làm mát, làm lạnh cái ngăn bên tay phải ha. Đó. Rồi còn cái con này nó sẽ kết hợp với cái cuộn dây này, nó sẽ thành mạch giảm áp từ 12V xuống 5V để nó cấp cho cái con hai cái con vi xử lý bên đây làm việc ha. Thì coi như bây giờ á, nếu mà độ chế á, thì mình sẽ tận dụng được lại cái con này và cái con này, còn lại là mình sẽ bỏ hết ha. Đó, mình sẽ tận dụng được, coi như mình tận dụng được nửa cái mạch này, coi như cắt ngang cái mạch này nè. Đó, mình sẽ dùng nửa mạch bên đây. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ liên hệ với lại bên chủ của cái tủ này coi họ muốn độ chế kiểu nào, nhưng mà trước mắt phải kiểm tra coi cái máy nén nó còn hoạt động hay không, và cái mạch inverter ở dưới nó còn tốt hay không. Thì máy nén thì kiểm tra thì mình chỉ có kiểm tra được sơ lược là nó có chạm vỏ hay không thôi. Thì mình lấy cái đồng hồ đo thông mạch, mình sẽ đo từng cực trên cuộn dây ra cái vỏ của cái máy nén. Nếu mà nó thông có nghĩa là nó bị chạm ha, còn nếu mà ba cực nó không thông thì coi như là trước mắt thì cái máy nén nó còn tốt. Rồi mình sẽ kiểm tra cái mạch inverter bằng cách là mình sẽ câu điện lại cho cái máy nén nó chạy trực tiếp ha. Nếu mà mình cấp điện vô cái mạch inverter, mình câu lại dây điện mà nó có thể làm cho cái máy nó hoạt động được và cái tủ nó lạnh được, thì coi như là mình có thể
độ chế lại bằng cách khác ha. Rồi bây giờ để tìm hiểu coi bây giờ cái mạch inverter đó mình sẽ câu như thế nào, thì các bạn đợi mình chút, mình sẽ lấy cái laptop mình mở lên cho các bạn coi ha, cách mình câu. Rồi đây là cái sơ đồ dây điện mà mình tìm được ở trên internet ha. Nó có chỉ cách mình sẽ câu trực tiếp để test cái mạch biến tần và cái máy nén coi nó tốt hay không. Đây, cái hình này là cái máy nén nè, cái này là cái hộp biến tần, nó có một cái jack nó sẽ cắm vô cái máy nén đây. Đây là các dây điện, thì đúng ra mắt cái dây điện này là nó sẽ lên cái bo điều khiển, cái bo hồi nãy đó. Thì bây giờ cái bo đó hư rồi, thì giờ mình sẽ câu trực tiếp. Ở đây các quy 12 hoặc 24V, nó sẽ qua một cái cột chì, nó sẽ qua cái công tắc 2 dây này, nó sẽ vô cấp nguồn vô đây ha. Rồi ở đây hồi nãy mình thấy có cây quạt đúng không, đây là 2 dây có cây quạt. Cái này là cái bóng đèn led nè. Rồi ở đây mình sẽ thấy quan trọng nhất là còn lại 3 cái cổng nha, CBT đúng không. Thì ở đây cái ký hiệu này là gì? Ký hiệu đây là cái ký hiệu của cái thermostat ha. Cái này nó sẽ có cái đầu dò nhiệt độ đây. Bình thường thì 2 cọng dây điện này nó sẽ thông nhau để làm cho cái máy nén nó chạy ha. Khi mà cái nhiệt độ đủ lạnh thì cái con này nó sẽ động, nó sẽ ngắt ra, thì lúc đó nó sẽ mất điện chỗ này ha, nó sẽ làm cho máy nén ngưng hoạt động. Vậy bây giờ để máy nén mà hoạt động trực tiếp thì mình sẽ nối tắt 2 cọng dây này lại với nhau. Mình sẽ nối tắt cái cọng dây chỗ cực C và cực T. Đấy. Rồi còn cực B là cái gì? Cái cực B này là cái sẽ điều khiển cái tốc độ làm việc của cái máy nén. Nó sẽ thông qua một cái con điện trở chỗ này. Cái con điện trở mà giá trị càng lớn thì cái máy nén nó sẽ làm việc với lại cái hiệu suất thấp. Cái con này mà giá trị nó càng nhỏ thì máy nén nó sẽ chạy hiệu suất cao ha. Thì đây mình sẽ test bằng cách là mình cũng sẽ nối tắt cái dây C và B lại để cho cái máy nén nó chạy một tốc độ ha. Rồi bây giờ mình sẽ test thử cho các bạn coi ha. Đấy, ở đây mình câu rồi. Đây mình nối tắt rồi nè. Đó, mình nối tắt ha. Dây đen với dây cam với dây đỏ, coi như mình chụm 3 dây lại với nhau đó thành một mối á, để mình test coi cái mạch biến tần là cái máy nén nó còn tốt hay không. Rồi bây giờ để mình quấn băng keo cái mối lại để bắt công nó chạm vô những cái mối này ha, thì nó nguy hiểm. Rồi mình đã quấn băng keo lại để cách điện ha, quấn tạm lại. Mình sẽ lấy cái cục adapter cũng của hãng Amicul luôn đó, mình sẽ cắm vô đây. Đầu mình sẽ cắm vô cái điện 220 để mình test ha. Rồi bây giờ mình bật lên nguồn lên, mình test coi cái lốc lạnh nó chạy không, với lại nó sẽ chạy công suất bao nhiêu nếu như mình đấu tắt cái máy nén như vậy. Rồi bật nguồn lên. Đây, điện hiện tại ở nhà mình là 226V ha. Đấy, máy nén bắt đầu nó hoạt động rồi đó. Hiện tại là 40W rồi nè. Thấy không? 38W, 37. Ăn dòng là 30.3 ampere. Cái code phi là 0.49 ha.
Cái code phi là nó thể hiện cái độ hao hụt. Thông thường thì nó sẽ thực tế nó sẽ rớt vào khoảng 0.8, nhưng do ở đây mình chạy qua after nó sẽ bị hao hụt khi mà chuyển đổi điện áp từ 220 xuống 12V. Thì coi như là thực tế nó 0.8 đi, giờ còn lại 0.5 thì nó hao hụt cũng phải 30%, cũng khá là nhiều á. Rồi giờ mình tạm dừng cái video lại khoảng 10 phút để đợi cái tủ nó lạnh lên ha, để coi coi nó như thế nào. Đây các bạn nghe là tủ lạnh chạy ở đây đó, tiếng tủ lạnh chạy đó. Như vậy là chứng tỏ là gì? Cái mạch biến tần và cái máy nén còn tốt ha, là coi như là khỏe rồi đó. Nó chỉ hư cái mạch điều khiển phía trên thôi. Thì sẽ có rất nhiều cái phương pháp để mình độ chế lại cái này, để mình sẽ hỏi chủ coi họ muốn như thế nào. Rồi chúng ta sẽ có một cái video thứ hai bàn về cái cách độ chế và thực hiện. Rồi mình thấy nó có hơi lạnh rồi đó, ok rồi đó. Vậy là máy nén tốt, mạch biến tần tốt, ga lạnh vẫn còn đủ ha, không bị xì. Rồi ok, cái video mình ngừng ở đây ha. Mình sẽ có một cái video thứ hai sẽ bàn về cách độ chế để giúp cái tủ này hoạt động trở lại theo ý của chủ nhân của nó. Rồi cảm ơn các bạn đã xem kênh và ủng hộ. Xin chào, hẹn gặp lại.